À mình chặt thử coi nó dài chưa hả cô? Cô có bao giờ gặp con rắn ở đây không? Có chứ, mình khi cũng có. Thì gặp rắn thì mình làm gì? Cho nó chạy xuống rồi mạnh gì vậy? Bắt nó chi? Muỗi chứ đâu có sợ đâu, sợ nhất là con đĩa thôi. Cầu được ước thấy mình kêu sao là đi trong rừng không gặp con dắt thì cuối cùng nó đã bu và nó hút máu mình. Nó hút máu chân mình và nó đã trở nên mập lù. Vì sao gọi đây là cái máy dầm? Vì mọi người sẽ nhìn thấy. Nhìn cũng ngon ấy, chừng cái bộ. Ô, nó một chùm dài luôn nè. Trái này nó dài thòn lòn luôn. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Phía sau lưng mình là cô Mười. Đây, mọi người có thấy cô không? Cô mặc áo xanh xanh đó. Giờ con lên luôn ha cô Mười. Xuống đi, con xuống đi. Xuống trước đi, xuống xuồng trước đi. Vậy con ngồi đuôi ha, cô ở... Trước. Dạ. À cô có tới 2 cái máy dầm nè. Tụi con có đâu có biết bơi đâu. Con cũng biết bơi nhưng mà con sợ chìm cái máy chụp hình con thôi. Nhỏ ha. Nhỏ rồi đi, khó. Dạ rồi. Ồ có ghế luôn. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Phía sau lưng Khoai là cô Mười. Hôm nay Khoai và cô Mười sẽ cùng nhau đi vô trong lung để mà hái rau chạy. Rau chạy là một trong những loại rau rất là ngon và đặc biệt ở miền Tây. Và cô Mười là một người chuyên hái rau chạy ở khu vực Khoai đang ngồi. Khoai đang ở Hậu Giang. Mọi người chờ xíu nha, Khoai và cô đang chèo xuồng vào trong kia. Hy vọng là hôm nay sẽ hái được nhiều đọt chạy và sẽ về nấu được nhiều món ăn ngon. Ủa cô ơi, con nhìn thấy hình như có cây trái giác. Mình nấu canh chua rồi hoặc là kho cá cũng ngon đúng không cô? Mà ở đây người ta ít ăn cái đó gì lắm. Mà cô có hay ăn trái giác không? Cô cũng ít ăn. Coi vùng này thì trái giác cái lắm mà cô ít ăn. Dạ. Cô ăn là me với ăn giấm rồi chứ còn. Nhà mình có nguyên một cây me lớn. Đó, lát nữa về cô cho con hái mấy trái nha. Dạ. Dạ. Ê, dừa nước. Cái này cũng một dại luôn hả cô? Nhưng mà ví dụ mình muốn hái được không? Được mà đi không có đem dao mà. Chứ vừa trồng dừa nước chứ. Hay là giờ mình về mình lấy dao được không cô? Bây giờ hai cô cháu sẽ ghé vô nhà hàng xóm để mượn con dao để lá chặt dừa nước. Tao bữa nay tao chở mấy đứa này đi ra ăn dừa nước nè. Dạ. Ăn dừa nước thì cho nó ăn. Dạ. Cũng đi đúng lá rồi gặp dừa nước nhóc mà chặt đâu ai đâu mà sách. Hôm nay con phụ sách. Dạ. Ở đằng trước có một phương tiện di chuyển rất đặc biệt của người miền Tây là cái phà kéo dây á mọi người. Thường nhà bên đây, ví dụ muốn qua bên đây để mà đi chợ hay di chuyển cho tiện hơn á, thì sẽ dùng cái phà này. Nếu mà mình có chi phí thì mình có thể làm cây cầu, nhưng mà nhiều khi cây cầu tốn tiền nên mọi người sẽ làm đỡ cái phà như vậy để mà làm phương tiện đi qua đi lại giữa hai bờ. Nhìn nó vậy chứ nó có thể chở được nguyên xe máy nha. Còn cái mà đây gọi là cái vỏ lãi. Còn cái xuồng mà hai cô cháu đang đi gọi là xuồng ba lá. Mọi người sẽ thấy nó ghép từ 3 miếng dán, 1 với miếng, 2 miếng, 3 miếng nên gọi là xuồng ba lá như vậy. Và nó hơi khẩm một xíu. Nè mọi người thấy nó sát mặt nước luôn không? Nếu mà ngồi không cẩn thận mà lật một cái là mấy cô cháu là bơi về luôn á. Ở đây là người ta cũng lấy đồ người ta văng lại mấy cái lục bình. Dạ, nhưng mà lục bình này hấp quá ha cô. Lục bình đó mọi người, nếu mà mọi người để cho nó trôi nổi thì nó sẽ thấp thấp như vậy nè, nhưng mà khi mà rào lại một thời gian cái nó thiếu ánh sáng. Dạ. Dạ, nó thiếu ánh sáng nó sẽ tự động nó dương cao lên để nó chen, nó lấy ánh sáng thì nó cái thân nó đủ chiều dài thì mình mới làm để mà đan lục bình được. Hai mọi người, mình đang dùng cái máy dầm để mà chèo phụ, gọi là chèo phụ chứ chủ yếu vẫn là cô Mười chèo chính. Mình dù ở miền Tây nhưng mình rất là dở chèo xuồng. Tại vì hồi xưa nhà mình thì cũng ở trong, không có sử dụng xuồng này nọ nhiều. Thường á mọi người ở phía đuôi á thì mọi người chèo bên tay phải thì cái xuồng sẽ lái qua tay trái. Còn nếu mà ở cái đầu ghe á, đầu xuồng á thì là chèo ngược lại, xuồng bên tay phải á, thì nó sẽ qua bên tay phải. Cho nên bây giờ mình không biết bẻ lái cho nên mình sẽ chèo đều mỗi bên 3 cái. Còn cô Mười sẽ là người bẻ lái chính. Vì sao gọi đây là cái máy dầm? Vì mọi người sẽ nhìn thấy
nhìn nó giống như cái cây máy dầm ở dưới sông á. Ở dưới miền Tây dưới sông nó sẽ có một cái cây gọi là cây máy dầm. Nó sẽ hình cái lá nó giống như vậy nè, cho nên người ta mới gọi cái cây này là cây máy dầm. Mình vô cái kẽ này đi hả cô? Bây giờ thì cô cháu sẽ đi vô trong một cái rạch nhỏ. Mọi người sẽ thấy hai bên rất là nhiều vườn nước. Dạ, mình đậu xuồng ở đây hả cô? Cô cắm cái máy dầm xuống làm cây sào luôn. Dạ. Thôi giờ mình hái chạy trước, xong rồi lát về mình hái dừa nước sau. Dạ. Rồi cô kia là cái cây chạy nó sẽ sống ở cái nơi rất là kiểu sình. Nhiều khi mình sẽ mang đồ ủng vô để mà đi cho nó dễ hơn. Chuẩn bị đồ nghề ha. Dạ, để con bước lên sau. Nè mọi người thấy không? Nó mọc lùm lùm á. Thì mình ăn mình sẽ lấy cái đọt non. Mấy cái ngó non non như vậy nè mọi người, nó sẽ ngon hơn là cái phần lá. Nên mình sẽ bước nó đi. Đây mọi người có thể thấy đây có một cái đọt nhỏ xíu nè, nhìn như con sâu á. Thấy không? Cái đọt này ăn mới ngon. Mình sẽ hái nó về. Rồi nó rụng mất cái đầu rồi. Mình hái không có mà người ta đò mua hoài. Hồi xưa rau này là kiểu rau dại, mình hái về mình không có tiền mua rau, mình mới hái về mình ăn. Còn bây giờ thì là kiểu mình hái về mình không dám ăn, tại vì mình bán mình lấy tiền mình mua cái khác. Bây giờ ở thành phố trở lại nó ưa rau này là không biết làm sao không. Nó nói rau này là rau rừng, không có thuốc men. Dạ. Còn các loại rau kia là ta thịt thuốc dữ lắm. Dạ, nhưng mà nó cũng ngon nữa. Nó cũng lạ nữa. Ở thành phố xuống là cô bán bà ơi con mua rau bà con không sợ thuốc. Cái nói rau rừng mà thuốc cái gì? Dạ đúng rồi. Cô có bao giờ gặp con rắn ở đây không? Có chứ, nhiều khi cũng có. Để gặp rắn thì mình làm gì? Cho nó chạy chứ mà như gì vậy? Bắt làm chi? Mọi người sẽ thấy khi mà cô đi á, thì cô sẽ dùng chân để mà đạp mấy cây chạy cho nó gãy. Nó ngã xuống như vậy nó sẽ đâm tược non mới. Thì lần sau mình hái á, nó sẽ có tược mới, có cái đọt non để mà hái. Chứ nếu không hả, nó càng lớn, nó càng dài, nó sẽ càng ngày càng ít đọt. Giới thiệu mọi người đây là trái giác. Cái trái giác này ở miền Tây thì mình có thể nấu được cá, kho lạc nè, hoặc là nấu canh chua. Vài bữa nữa sẽ ra hái trái giác gì nấu ăn thử. Nhìn nó giống như trái nho ha, nhưng mà nhìn vậy nha, nếu mà đụng vô da là ngứa lắm, hoặc là còn sống mà chưa có nấu lên ăn không có được đâu. Muỗi chứ đâu có sợ đâu, sợ nhất là con đĩa thôi. Lên đây, lên dạ. Này. Bây giờ mình sẽ quẹo vô trong kia. Ui da. Mọi người thấy rừng tùm ghê không? Muỗi nhiều lắm, nãy giờ mình bị chắc 7-8 con muỗi thì nó chích rồi. Mà cái bàn tay mình đang cầm như vậy mà muỗi nó dám đậu vô nó chích luôn. Nó không có sợ người luôn mọi người. Giới thiệu mọi người, đây là một cái buồng dừa nước nho nhỏ. Dừa nước thì lát nữa trên đường về hai cô cháu sẽ chặt dừa nước sau, chứ giờ chặt không rinh nổi đâu. Cái gì vậy? Cát lòi. Đây cây này cây cát lòi mọi người ơi, trong rừng mình thấy nhiều lắm nè. Một dài dài. Quỷ này ăn bánh xèo ngon lắm, nó giòn giòn. Đó. Bây giờ người ta trồng á, chứ bây giờ mình thấy trong đây nó mọc dại nhiều lắm luôn nè. Trời ơi, bữa nào đi ăn bánh xèo là sẽ vô trong đây hái, biết chỗ tụi bay trốn này nha. Giờ mình sẽ đi vô trong kia ngược lại. Có cái ủng nên đi nước cũng không sợ. Hôm qua cô Hù kêu đây có đĩa với có dắt. Không có tác dụng lắm, tại vì cái ủng nó hơi thấp.
Nó hút máu chân mình và nó đã trở nên mập lù. Nó không ra. Mình sẽ dùng chiêu nhổ nước miếng lên mặt này. Yêu ghê quá à, nổi ốc hết này nè. Nó cũng không nhả đâu. Mình có chai cồn ở đây, chai nước rửa tay mình sẽ xịt vô. Hy vọng nước rửa tay sẽ làm cho nó sợ. Nó xì máu mấy bạn ơi. Nhìn như một bộ phim kinh dị đẫm máu. Yes, để tống khứ được nó về thế giới của nó. Mọi người thấy không? Cầu được ước thấy mình kêu sao là đi trong rừng không gặp con dắt thì cuối cùng nó đã bu và nó hút máu của mình. Mà hồi nãy nó nhỏ xíu xíu à, xong nó hút máu xong nó mập phù lù. Mọi người sẽ thấy chân của mình nè, có mấy vết máu nè, hai vết này chắc chắn là hai cái vết máu của con dắt lá khác. Nó đã hút no, nó nhả ra. Nãy giờ mình thấy ngứa ngứa mình mới thấy. nãy con vừa mới bị con dắt hút máu no luôn. Nè, cô thấy chân con nè. Máu không nè. Ở trên con có rau này không? Dạ, cái đó là đọt nhãn lồng. Dạ, đọt nhãn lồng cũng ngon. Cô ơi, chừng có dắt không? Sao dắt nó không cắn cô ta? Sao nó cắn con tới 3-4 chích luôn. Chắc là nhiều khi nó nghe mùi thịt lạ nên nó muốn thử coi sao. Mình chặt thử coi nó già chưa hả cô? Vừa tháng này ít có vừa ăn lắm, nó già nhiều. Nó là cỡ qua tháng 4, tháng 5 á. Là vừa non nhiều. Vừa non vừa ăn nhiều. Đây có mấy chị đang đốn lá dừa nước về chầm lá. Rồi tôi thích chầm lá là gì đó vậy? Chầm lợp nhà tí. Chầm lá để lợp nhà mọi người, lợp nhà ở trên nóc hoặc là lợp làm vách. Cho chị gửi cái dao cho nó. Không được ngoài nào cho hả? Không, nó già hết trơn. Cô đang hái bông súng. Mình hái luôn mấy lá già hả cô? Lá già cái gì chứ con ăn giòn lắm. Ăn được lá già, hồi xưa con tưởng nó ăn cái ngó bông thôi. Nó không giòn bằng cái cọng này nè. Dạ, nay con mới biết là mình hái luôn lá già được. Cô đang hái những cái ngó bông súng từ cái lá già luôn mọi người. Thôi, ấy để cô lấy cho. Dạ. Dạ. Meo meo meo. Đây con mèo này nó có hai cái đũng nè. Meo meo. Meo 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 meo. Mình hái gì cái mình rửa gì là nó không héo. Chứ mình để hồi nó héo queo ha. Rửa gì đó thì nằm thấp à. Dạ. Khi nào mình ăn thì mình lại rửa lại. Mà ăn thì mình lặt ra mình rửa. Dạ. Mọi người sẽ thấy ở trong nhà cô có mấy cây me. Đây một cây thấp thấp, kia là một cây thiệt là cao và cây nào cũng nhiều trái hết. Mọi người sẽ thấy ở đây mình có hai loại nè. Một cái loại đây là lá của rau chạy, còn đây là cái phần ngó, phần đọt. Phần đọt này nó sẽ đâm ra là cái cây nó đâm lên cao dài hơn, còn cái phần này nó sẽ đâm thành cái lá. Thì tùy vào sở thích mỗi người, có người sẽ thích ăn cái lá này, có người sẽ thích ăn cái ngó này. Cái ngó này thì nó sẽ đậm hơn, nó nhiều nhớt hơn, còn cái phần lá này thì nó sẽ sật sật hơn. Một bó nặng nhiêu hả cô Mười? Sắp một bó nửa ký hả con? Bó nửa ký. Mọi người thấy nó có hai màu á, một cái màu xanh, một cái màu tím tím, tí tía. Thì cô Mười kêu là cái màu xanh lá cây ăn ngon hơn. Cho nên mốt ai mà đi mua này thấy màu xanh lá cây nhớ mua nha. Không có là cũng mua đại. Không có là cũng mua đại, người ta cũng ăn, mình cũng ăn chứ có làm sao đâu. Chứ lựa không biết đâu ra. Biết cái đâu có. Mà cọng nhỏ nhỏ là nhiều khi ăn giòn hơn cọng bự á. Nhớ, con bự ăn nhớ. Ăn nhớ. Dạ. Con nhỏ ăn không Nhiều người thì người ta khoái con bự. Đó, cái này là cái khác cái này. Nó ta người thì ta kêu bằng độc dớn. Dạ.
Ngừ thì vậy mà nhầm ngừ người ta mua người ta lựa thứ đó đó, ngộ vậy đó. Thì nó cũng nhớt cũng giống nhau, hơi khác một xíu thôi. Hái về phải ngồi sắp cười phải ngồi bán. Trời ơi, sao mà phải ngồi đếm tiền nữa. Mà sẽ đếm tiền Cực quá chừng nữa. Bây giờ cô sẽ bỏ mắm cá sặc vô. Thiệt ra là nấu lẩu mắm thì sẽ nấu được mắm cá linh hay là những cái loại cá đồng khác cũng được. Nhưng mà nay chỉ có mắm cá sặc thôi thì nấu mắm cá sặc. Bây giờ thì mình sẽ nấu cho cái mắm cá nó sẽ nhuyễn ra. Xong rồi mình sẽ lọc lấy nước đó, lát nữa nấu lẩu mắm. Còn nước này mình nấu gì vậy cô? Nước của bằng cá dồ. Dạ, bằng con cá dồ. Cá dồ là cá tra mọi người. Ở dưới miền Tây thì kêu là cá tra, cá dồ. Nhưng mà nhiều người lại thích ăn mỡ bụng của con này mọi người. Da nó dày, mỡ béo. Nguyên cục mỡ vàng khè. Đây, bắt đầu mắm nó sẽ rã thịt ra. Còn xương thôi, cũng mau rã. Mắm này chắc cũng lâu rồi á. Lâu rồi. Và mình nấu lẩu mắm chỉ lấy cái nước là thịt của mấy con mắm nó tan ra thôi. Mọi người thấy hồi nãy có nguyên con cá, bây giờ thì nó còn xương thôi. Mà cái con cá này thịt nó vàng nhìn đẹp quá ha. Cô Mười đang lọc hết thịt cá, xương cá ra thành từng miếng vừa ăn. Mở nó ra nhiều thiệt sự. Mình sẽ rửa nhiều nước một xíu hả cô? Sao mình phải ngâm nước muối thịt cá vậy cô? Ngâm cho nó tái, còn ấy lại cái mình ăn nó thôi. Đỡ hôi hả? Dạ. Lẩu mắm là phải có sả mọi người, cho nên cô phải ra đây nhổ sả. Cũng mập lù rồi nè. Này là thịt bá gọi. Bây giờ mình sẽ bỏ sả vô. Sả bằm nhuyễn. Thấy thơm mùi mắm quá. Chưa có ớt nữa, đúng rồi, còn thiếu ớt. Mà cái này không phải ớt hiểm, cái này là giống ớt gì á? Ớt hiểm. Sao trái nó... Dạ, ớt hiểm trắng á cô, trái nó bự chảy à. Này, nhà cô có trồng cây đu đủ. Con để ý cây me nãy giờ. Lát nữa mình sẽ đâm muối hoặc là đâm mắm ruốc ăn me, mọi người thấy cái me không? Nhiều trái lắm, kia đó kìa. Đây, mình sẽ hái 2 trái, 3 trái gì thôi, xong rồi vô chấm mắm ruốc ăn. Cây me này là cây me ra trái chín mọi người, mới ra năm thứ 2 thôi. Nên cô Mười kêu là không biết sao trái nó dài thòn mà bự chảng à. Mọi người có thể thấy chùm bên đây. Nó như một chùm dài luôn nè. Trái này trái nó dài thòn lòn luôn. Mình sẽ hái một trái non ở đây. Mày heo bưởi. Rồi, trái này nhỏ này, trái nhỏ này nè, nhỏ xíu vậy nè, chấm mắm ruốc ăn mới đã. Ăn luôn được cả hộp. Đây là cái cây móc cốc của cô Mười. Nó dài dữ vậy. Con móc ra không, để con móc cho. Rồi xong. Trái cốc đó là dọc rồi đó. Rồi để con làm cho, Dạ. Cái cây này dài dữ. Nó cong luôn này. Thôi hãy cốc để mọi người nhìn này nha. Mấy trái cốc này già hết rồi. Nhà cô Mười xung quanh đó, cô Mười trồng cho toàn cái cây chua mọi người. Có 1, 2, 3, 4 cây cốc, 1, 2, 3 cây me, mấy cây xoài với mấy cây ổi. Thì cô Mười hay hái, tới mùa là hái về xong rồi để trước nhà bán cho học sinh này nọ đi qua người ta mua. Thì bây giờ thì Khoa sẽ đem vô dầm mắm ruốc với lại ớt đường để ăn cốc với lại me vừa hái lúc nãy. Ôi mắm ruốc
Mùi mắm ruốc là đặc biệt mọi người. Thì đó là mọi người sẽ nhìn thấy cái màu mắm ruốc với mắm tôm nó có nhiều điểm tương đồng á. Nhưng mà mắm ruốc thì Khoai cảm thấy nó có vẻ là nó nhẹ mùi hơn mắm tôm, hoặc là có do ở miền Nam mình nghe mùi mắm ruốc quen rồi, cho nên mình thấy nó nhẹ hơn. Thì mắm ruốc là chấm trái cây là số dách luôn. Giờ mình dầm ớt vô ha, xong thêm miếng đường cho nó đỡ mặn lại. Con nghe keo này có gì chứ nó cũng không có mặn không đâu. Người ta cũng có nêm rồi ha. 10 mắm ruốc này là nó cũng nêm gia vị cho vừa vừa rồi. Nó làm vừa ăn đó. Mà con nghe mùi mắm ruốc dầm ớt thôi mà con đã chảy nước miếng rồi. Cô Mười có ăn nổi không? cô không ớ rồi. Dữ lắm, chua dữ lắm. Mình gọt dày dày ăn cho đã, chứ gọt mỏng chua là dữ lắm. Trời ơi, nghe mùi cốc là thấy chua rồi đó, chảy nước miếng luôn á. Hồi sáng giờ đi hái rau chạy cho nên tay nó bị dính mũ, thành ra mấy cái móng tay nó đen đen, mọi người thông cảm nha. Về miền Tây mà đi ra vườn ra ruộng là tay chân nó sẽ bị đen hết trơn à. Xong, giờ Khoai sẽ để hũ mắm ruốc ở đây, chấm miếng này, quết vô. Cốc á, không chua lắm đâu, kiểu giòn giòn, chua chua ngọt. Trời ơi, cầm về cái nào đổ nguyên hũ mắm ruốc cho người ông trời. Này là cốc ta mọi người. Khoai thích ăn cốc ta hay là cốc Thái? Cốc Thái trái nhỏ nhỏ không thích đâu. Cốc này ăn á, cái vị của nó đậm hơn và kiểu nó giòn giòn. Nhất là cốc chín. Ở Sài Gòn là hay có tới mùa cốc chín á, là đi ra mấy cái xe của mấy cô bán cốc mua cốc chín mà người ta gọt sẵn ở về ăn, nhiều khi ăn được tới 1-2 kg cho một ngày luôn. Mắm ruốc nó thơm, cay. Xin giới thiệu siêu phẩm me non. Mình quết miếng có dính ớt nè. Ngọt lắm mọi người. Ớt cay, me thì chua, mắm ruốc thì thơm thơm mặn mặn, chảy nước mắt luôn nè. Lâu lắm rồi mới ăn me non với mắm ruốc kiểu như vậy. Khoai không hiểu sao lúc nhỏ Khoai ăn hay thật chứ. Hình như cái khả năng ăn chua của con người sẽ bắt đầu giảm dần khi mà người ta lớn lên đó. Chua nhưng mà ngon. Phải có Mười ăn thử miếng me đi. Thôi ăn thử một trái thôi. Cô ăn không có được. Về cốc. Dữ lắm hông luôn. Tao bây giờ là ba cái đồ chua này là đâu có gớ đâu. Thì thử một trái với con thôi. Có mắm ruốc. Ăn thử thôi, ăn thử nha. Nó ít chua hơn cái me. Cốc là cốc chín mà nó chín nó ngọt đó. Chín vàng luôn ha. Con cũng mê cốc vàng lắm. Chứ còn cốc này hơi quậy lắm. Nó già thì cũng hết bớt chua rồi. Đâu có chua lắm đâu, con thấy ngon mà. Con không mà trái me nó mới ngon. Có 10 tinh con. Chui lắm ăn nổi. Sẽ rung giọng luôn. Không ăn trái me thử đi con Mười. Thiệt. Trái me nè, trái nhỏ nhỏ đó. Ăn luôn hột cho nó đỡ chua. Ăn hột luôn thì cho nó chát chát. Thôi. Quá tuyệt rồi. Không vô. Cô Mười bỏ cuộc rồi mọi người. Giờ mình sẽ tự xử nguyên cái gỗ này. Ngon quá thiệt mà, ngon thiệt mà không hiểu sao ai ăn cũng chê chua. Này là bông điên điển mọi người ơi, hơi nở xíu nhưng không sao. Ăn với lẩu mắm phải có bông điên điển nhiều màu chấm vô mới ngon. Vì mắm nó có mặn á mọi người, nên mình phải nêm lại miếng đường cho nó vừa. Nêm đường, nêm bột ngọt. Nước mắm này không cần, mắm nó thơm sẵn rồi. Mình bỏ đầu cá vô trước ha. Còn thịt cá hồi mình ăn tới đâu mình bỏ tới đó. Ăn tới đâu mình bỏ tới đó, mình sắp cái gì à? Dạ.
Cô sẽ lựa cái đầu cá bỏ vô trước. Bộ đồ lòng nó luôn không cô, hay đầu thôi? Sao cái nồi của mình cái không thấy nước trời. Vậy cô cho thêm một xíu nước vô. Nếu mà ít nước thì mình kêu là mắm kho, nhiều nước thì mình kêu lẩu mắm. Cô vừa bỏ vô đây mấy trái cà nữa mọi người, và mình đã không kịp quay. Bông hả? Hồi nào giờ ăn sống với sống như ăn vậy. Thường con thấy là ăn trụng sơ sơ chín chín mới ăn. Mọi người thấy cái cây này quen không? Đây là cây hẹ nước, một cái cây mà khoảng 3 năm trước mình đã từng quay ở Long An. Thì cái cây hẹ nước này bây giờ ở miền Tây thì người ta có thể trồng được gần như quanh năm mọi người. Người ta lên ruộng xong rồi vô nước trong đồng á, xong rồi bắt đầu trồng. Dạ, nó phải hơi phèn xíu ha. Giờ nó khó hơn, không phải như hồi đó. Dạ. Con này thì cái cây này thì nó phải nước trong phèn phèn thì tụi nó mới chịu. Cái nước mà đục nó không chịu đâu. Cái gì đi? Đọt chạy nè, đọt chạy, rau muống, bồn bồn. Tư đem lấy hẹ bỏ qua Tư ơi. Lấy hẹ bỏ qua để rừng điển làm nhị đi. Điên điển như chứ nó nổi ha. Cái dĩa rau mà không có cái bông mà có màu nhìn nó sẽ nhạt nhẽo liền. Cắt ra chứ không nó dài hồi khó ăn. Mà hẹ này cũng dài đó, hẹ mà ngắn nữa ăn mới ngon. Hẹ này nó muốn có bông rồi. Dạ. Bình thường á, mọi người không, nếu mà mình không thích cắt thì mình có thể để nguyên cọng dài và mình quấn vô cái đũa mình chấm. Cắt gì là thấy không ngon rồi đó. Lỡ rồi, vậy sẽ dễ ăn. Gì là khỏi động va động chân. Còn rau gì nữa hết chị Tư? Có mấy thứ này phải không? Cho cái này vô đây. Mình là lặt thêm đập chạy không? Dạ. Cái màu điên điển nổi liền. Cái này là rau chạy hồi sáng mới hái. Thì giờ mình sẽ lặt cái phần dưới nó đi, phần cứng đi, mình lấy cái phần đọt, phần non thôi. Rau này là rau chất lượng nè, không có thuốc men này thấy không? Dạ. Có mấy con dắt, mấy con dắt hút máu, đổ máu thôi. Rồi mình bỏ rau chạy vô. Cái dĩa rau đầy quá mọi người ơi. Ở miền Tây ăn không có gì chứ món rau là đầy đủ thôi. Mình bỏ tỏi vô mình phi cho thơm. Xong hồi lát mình đổ cái tỏi này vô cá luôn. Dạ. Còn đây là con cá tra lúc nãy đã được lóc thịt ra. Lấy cây muỗng này chị Tư. Ướp một xíu tiêu. Ướp đi, ướp tí xíu đi. Muối. Rồi mình bỏ cái dầu tỏi vô mình ướp cho nó thơm. Xong một hồi mình mới nhúng vô lẩu mắm. Mình ướp cho nó thơm chứ không thịt con cá tra nó sẽ có hơi hôi hay sao? Dạ. Tanh thôi, còn ớt thì nó ngon. Chứ thiệt ra mình nấu lên thì nó cũng không tới nổi ha. Chứ bỏ vô mắm thì nó cũng ngon. Ớt cho nó ngon với miếng thịt á. Dạ. Sạch nhỏ nhỏ về ăn tiện ha. Chị đó mình ăn chị đó nó không có bỏ vô nó chín rất là dạ. Mấy thuộc. Đây là cá lóc. Ngày hôm nay là nguyên bữa ăn toàn cá nha mọi người. Cá lóc kho tiêu. Nước màu hả cô? Đây là cách kho cá lóc của cô Mười. Cô Mười sẽ khử tỏi cho thơm, sau đó bỏ cá vô cho nó cháy xém xém rồi bỏ nước màu vô. Mỗi người một kiểu kho hả cô? Con thì con hay là ướp với nước mắm luôn.
Không, cô sẽ đổ nước mắm vô. Cá kho là phải có đường ha. Đường, nước mắm. Dạ. Cái chảo nó khác cái nồi đất á mọi người, là nó sẽ giữ nhiệt không tốt bằng, nhưng mà nó truyền nhiệt rất là nhanh. Cái nồi đất á. Dạ. Con kho cá ngon lắm. Dạ đúng rồi. Cô sẽ chế nước xăm xắp vô để mình nấu với cá nó chín với lại nó thấm. Một điều đặc biệt Khoai thấy là cô kho cá cô không bỏ hành tím mà bỏ tỏi. Ở dưới quê mình có cái gia vị gì mình sẽ sử dụng cái đó hả cô? Dạ. Cái này mình nhầm khi mà mình kho khô này thì mình để tiêu. Dạ. Còn mình kho nước á, thì mình để hành. Dạ. Nói chung là không quá là khắt khe, mình có cái gì ở nhà thì mình sẽ dùng cái đó. Mình sử dụng cái đó. Dạ. Nhiều tiêu luôn ha. Cô ăn, cô không ăn thôi, cô kho tiêu phải kho cho cay. Không cay là cô không chịu. Này đúng nghĩa tiêu. À, nãy nói tới cay mới nhớ mình không bỏ ớt ha. Không. Tiêu thôi, bỏ nhiều tiêu. Như vậy là cô là fan hâm mộ của tiêu giống như con. Cô là tiêu là nãy chứ cho làm ớt đó. Dạ. Ớt là kha kho mắm. Thật sự á, cô Mười có cái nồi lẩu này mọi người. Nhưng mà cô kêu là nó nấu nó bị lủng đít rồi cô làm cái ấy luôn. Nhìn cũng ngon quá chừng cái bộ. Có mấy người à mà nhìn cái thao rau thấy mất ham. Mọi người thấy ăn lẩu mọi người hay bị nóng cái này đúng không? Mình sẽ làm một cách mình mới vừa học xong, mình xỏ cái cây, cái bông cái gì đó cũng được vô trong đây là nó sẽ đỡ nóng. Đó, nó sẽ truyền nhiệt bớt qua thì mình cầm mình sẽ không bị nóng. Giờ làm sao xử hết được mớ này ha cô Mười? Thôi giờ mình ăn lai rai tới chiều tối quá. Nhiều cái lắm mọi người. Cái này gọi là mắm kho nhiều khi cũng đúng, tại vì cái nhiều quá, ít nước. Nhưng không sao, cho nó đậm đà. Có thịt ba rọi, có đủ thứ hết. Đây là rau chạy nè mọi người. Hái lúc sáng, còn tươi rói à. Mình sẽ bỏ vô đây mình nhúng. Con nhúng nó sang ái rồi là dạ. Ăn được hả? Nó phải tái tái. Chết ái quá cũng không ngon nữa. Dạ. Chín quá cũng không ngon nữa. Nó mất giòn đúng không? Ăn thử nha, được rồi đúng không? Dạ. Cái rau chạy tươi á cô Mười. Mình mà mới hái lên mình ăn như vậy nó giòn với là nó ngọt hơn rất là nhiều rau chạy mình mua ngoài chợ. Mơ người mốt dạ. Nó bỏ tủ lạnh đó. Người ta bán thì người ta phải nhúng nước cho nó đừng có héo nữa. Dạ. Nó sẽ giòn giòn, hơi nhớt nhớt. Chứ nó đâu có bằng mình hái liền tại chỗ. Mới nghe sực sực không? Giòn khụm luôn. Để bữa nay người mơi là thấy nó muốn dạng chút rồi. Dạ. Hái bán thì có người mơi là nó hơi mất ngon cái. Bông điên điển. Bông điên điển thì cũng chỉ cần vừa chín tới thôi. Hoặc là ăn trụng sơ cũng được. Con công nhận là cái dĩa rau của mình, rau nào nhìn cũng hấp dẫn hết. Hẹ nước là một trong những loại rau mà chắc cũng phải lâu lắm rồi con chưa ăn lại. Giờ thì cô Mười cô Sắc vừa ăn rồi. Chứ còn để dài thì mình sẽ phải cuốn vô cái đũa. Cái này mình cũng chỉ cần nhúng vô rồi ăn liền thôi. Nó gấp đũa nào cũng mình nhấc đũa đấy nè. Dạ, để lâu nó bị ỉu với dở ẹt ha. Hẹ nước thì xốp xốp, có mùi thơm thoang thoảng, giống như mùi mía lau mọi người. Nhưng mà hẹ này cũng chưa phải là ngon nhất đâu nha, nó phải còn ngắn ngắn như vậy nó mới ngon. Còn hẹ hôm nay thì nó hơi sắp có bông rồi. Dạ. Cô Mười thấy rau nào ngon nhất trong dĩa rau của mình? Cô rau nào cô ăn cũng được hết. Giống con, rau này con cũng khoái. Đây là bùm bùm. Dạ. Giảm lửa nhỏ một xíu không? Dạ. Bùm bùm thì để chín một xíu cũng được, mà để
tái tái ăn cũng được. Rồi. Đây là đặc sản Cà Mau của mọi người. Giờ thì người ta cũng bắt đầu trồng nhiều rồi. Bùi bùi, ngọt ngọt. Lai lai giống như là củ hủ dừa đó. Cá mà nhiều quá cũng không ngon. Dạ. Công nhận là ngon thiệt. Cuối cùng thì cũng phải tiếp tế thêm một cái rổ rau chọi mọi người ơi. Cái dĩa rau này dù có nhiều loại rau khác nhau nhưng mà đã bị cho ra rìa. Thôi. Dạ đủ. Ngày nào nữa. Vậy là sau một bữa ăn no say, bây giờ thì chắc là Khoai sẽ kết thúc clip tại đây. Mọi người nhớ bấm like, bấm share, bấm đăng ký nếu mà thích clip này. Và hy vọng sẽ gặp lại mọi người ở những clip sau và có thể giới thiệu mọi người nhiều hơn về đặc sản của những món ăn này nọ ở Việt Nam mình. Vậy nha, hẹn gặp lại. Bye bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.